đạo diễn bất ngờ tiết lộ kế hoạch cho trò chơi con mực phần 2. Trong một cuộc phỏng vấn với kênh truyền hình Hàn Quốc JTBC Newsroom, đạo diễn Hwang Jong-hyuk xác nhận Squid Game sẽ có phần 2. Squid Game trò chơi con mực loạt phim truyền hình đang dần trở thành hiện tượng toàn cầu. Chỉ sau hơn 2 tuần ra mắt, tựa phim sinh tồn của Hàn Quốc hiện đứng đầu danh sách phim được xem nhiều tại 90 quốc gia, bao gồm cả Mỹ. Với phần kết còn bỏ ngỏ, người hâm mộ mong chờ phim sẽ sớm trở lại với mùa 2. Trước đó, Hwang Jong-hyuk, đạo diễn bộ phim từng chia sẻ rằng ông không có ý định thực hiện phần tiếp theo của phim do đã tiêu hao hết năng lượng ở phần đầu tiên. Đạo diễn 50 tuổi cho biết vì một mình viết kịch bản, sản xuất và chỉ đạo đoàn phim, khối lượng công việc quá nhiều cộng thêm áp lực từ thành công của phần 1 khiến tôi rất lo lắng khi nghĩ đến việc thực phần 2. Thậm chí, trong quá trình quay mùa 1, tôi còn mất tới 6 chiếc răng. Những thông tin hậu trường thú vị ít người biết về trò chơi con mực. Tài sản khủng của nam chính trò chơi con mực Lee Jung Jae. Diễn viên trò chơi con mực được Louis Vuitton bổ nhiệm đại sứ toàn cầu. Squid Game trò chơi con mực loạt phim truyền hình đang dần trở thành hiện tượng toàn cầu. Chỉ sau hơn 2 tuần ra mắt, tựa phim sinh tồn của Hàn Quốc hiện đứng đầu danh sách phim được xem nhiều tại 90 quốc gia, bao gồm cả Mỹ. Với phần kết còn bỏ ngỏ, người hâm mộ mong chờ phim sẽ sớm trở lại với mùa 2. Trước đó, Hwang Jong-hyuk, đạo diễn bộ phim từng chia sẻ rằng ông không có ý định thực hiện phần tiếp theo của phim do đã tiêu hao hết năng lượng ở phần đầu tiên. Đạo diễn 50 tuổi cho biết vì một mình viết kịch bản, sản xuất và chỉ đạo đoàn phim, khối lượng công việc quá nhiều cộng thêm áp lực từ thành công của phần 1 khiến tôi rất lo lắng khi nghĩ đến việc thực phần 2. Thậm chí, trong quá trình quay mùa 1, tôi còn mất tới 6 chiếc răng. Đạo diễn bất ngờ tiết lộ kế hoạch cho trò chơi con mực phần 2. Đạo diễn Hwang Jong-hyuk trên phim trường. Tuy nhiên, thành công vượt mong đợi mà Squid Game gặt hái được thời gian qua đã ít nhiều tác động tới quyết định của ông. Trong một cuộc phỏng vấn với kênh truyền hình Hàn Quốc JTBC Newsroom, đạo diễn này xác nhận Squid Game sẽ có phần 2. Vào cuối mùa đầu tiên, nhân vật cảnh sát Hwang Jun-ho, Wi Ha-jun thủ vai, bị bắn và có thể bị giết bởi chính người anh trai Hwang In-ho, do Lee Byung-hun thủ vai, nhân vật bí ẩn từng là người chiến thắng trong quá khứ của trò chơi. Tuy nhiên, người xem suy đoán rằng In-ho không bắn chết Jun-ho và chính tình tiết này sẽ tạo tiền đề cho sự trở lại của viên cảnh sát vào mùa sau. Chia sẻ với CNN, đạo diễn Hwang Jong-hyuk tiết lộ, ở phần 2, tôi muốn khai thác những tình tiết mà phần 1 còn bỏ ngỏ. Đó có thể là câu chuyện quá khứ của hai anh em Hwang In-ho, Lee Byung-hun thủ vai, Jun-ho, do Wi Ha-jun thủ vai, và người đàn ông bí ẩn xuất hiện đầu phim, do Gong-yu thủ vai. Những chi tiết này chưa được hé lộ trong phần đầu tiên, vì vậy tôi mang chúng đến với phần 2. Mặc dù đạo diễn Jong-hyuk không xác nhận liệu Jun-ho có sống sót sau khi bị bắn hay không, nhưng ông cho biết mình sẽ tập trung nhiều hơn vào cốt truyện xoay quanh nhân vật cảnh sát. Trong một cuộc phỏng vấn với Vulture, người đứng đầu nền tảng đăng chiếu Squid Game ông Bella Bajaria tỏ ra lạc quan về tiềm năng của Squid Game phần 2 nhưng chưa đưa ra tuyên bố chính thức. Jung Ho Yeon, diễn viên sinh năm 1994 nổi đình đám với bộ phim Squid Game, trò chơi con mực, vừa thông báo trên Instagram gần 16 triệu người theo dõi việc mình hợp tác với thương hiệu đình đám. Khởi đầu mới với Louis Vuitton, dòng trạng thái cùng ảnh đính kèm Jung Ho Yeon trong các sản phẩm của hãng này từ đầu đến chân nhận hơn 5 triệu lượt thích sau 13 giờ đăng tải. Jung Ho Yeon hiện đang là nữ diễn viên Hàn Quốc có nhiều người theo dõi trên Instagram nhất nên không ngạc nhiên khi hầu hết các thương hiệu lớn đều đổ xô hợp tác với cô, từ Adidas đến Louis Vuitton. Thật vinh dự khi tôi được hợp tác với Louis Vuitton với tư cách diễn viên sau khi làm việc với họ với tư cách người mẫu. Tôi chờ đợi mỗi khoảnh khắc sắp tới được trải nghiệm với Louis Vuitton với tư cách đại sứ toàn cầu, Jung Ho Yeon nói. Trước khi được biết đến với tư cách diễn viên, Jung Ho Yeon là một người mẫu có tiếng. Cô từng tham gia trình diễn cho bộ sưu tập Xuân Hè 2017 của Louis Vuitton và góp mặt trong chiến dịch quảng cáo cho bộ sưu tập Ruffles của thương hiệu xa xỉ này. Jung Ho Yeon từng là gương mặt trang bìa của hầu hết các tạp chí thời trang đình đám, trong đó có Vogue. Vai diễn đầu tiên trong Squid Game, trò chơi con mực, đã trở thành bệ phóng tên tuổi không tưởng tượng nổi với cô gái 27 tuổi đến từ Seoul. Ra mắt vào trung tuần tháng 9 vừa rồi, bộ phim sinh tồn đặc sắc của truyền hình Hàn Quốc Squid Game, trò chơi con mực, đã nhanh chóng tạo hiệu ứng toàn cầu và vươn lên trở thành phim truyền hình được xem nhiều nhất trên nền tảng Netflix tại hơn 90 quốc gia. Trong vòng một tháng qua, Squid Game đã vượt qua kỷ lục 82 triệu người xem của bộ phim Bridgerton trước đó. Dàn diễn viên của Squid Game cũng nhận được lời phỏng vấn trên truyền hình Hàn Quốc và truyền hình Mỹ. Các trò chơi trong phim cũng trở thành xu hướng trên mạng xã hội, ví dụ như trò đèn xanh, đèn đỏ hay thử thách tách kẹo. Để tạo nên những thước phim ám ảnh và kịch tính, những bí mật hậu trường của Squid Game đã dần được hé lộ. 1. Hai nhân vật Sae Biek và Ji Young ban đầu vốn là nam giới nhưng đạo diễn đã quyết định chuyển thành nữ giới vì cho rằng câu chuyện cuộc đời của họ sẽ lấy đi nhiều nước mắt của khán giả hơn khi nhân vật là nữ.
Quả thực, cả hai diễn viên thể hiện vai diễn này là Jung Ho Yeon và Lee Hyo Mi đều làm tròn vai và vươn lên trở thành những cái tên trẻ gây chú ý của màn ảnh Hàn Quốc sau khi Squid Game ra mắt. 2. Đạo diễn muốn tìm kiếm gương mặt trẻ, ít người biết cho vai Sae Biếc và cuối cùng, ông đã quyết định lựa chọn người mẫu Jung Ho Yeon, một người mẫu Hàn Quốc làm việc tại nước ngoài và chưa có kinh nghiệm diễn xuất. Jung Ho Yeon đã gửi video diễn xuất của cô về Hàn Quốc trong thời gian đang ở Mỹ tham gia tuần lễ thời trang New York. Thật bất ngờ, Jung Ho Yeon đã được nhận và có vai diễn đầu tiên trên màn ảnh. Nhớ về trải nghiệm này, nữ diễn viên chia sẻ, lần thử vai đầu tiên, tôi quay video khi đang ở New York, nhưng đạo diễn muốn gặp mặt tôi trực tiếp. Tôi thử vai trực tiếp lần thứ hai sau khi về Hàn Quốc và được chọn ngay lập tức. Sự thành công của Squid Game cũng như những ấn tượng cô tạo được từ bộ phim đã giúp sự nghiệp của Jung Ho Yeon chuyển hướng đáng nể. Cô hiện là nữ nghệ sĩ Hàn Quốc có lượng người theo dõi nhiều nhất trên mạng xã hội Instagram, hơn 15 triệu người và ký hợp đồng đại diện với nhiều nhãn hàng quốc tế. 3. Bộ phim Squid Game lúc đầu được dự kiến là phim điện ảnh nhưng cuối cùng đạo diễn đã chuyển thành phim truyền hình dài tập. Do vậy, nhân vật cảnh sát Jun Ho đã được bổ sung vào trong kịch bản của phim. 4. Gần 2 năm trước khi bộ phim Squid Game được phát sóng, đơn vị độc quyền phát hành phim này trên mạng đã thông báo về dự án này với cái tên gốc ban đầu là Round 6, tạm dịch là vòng 6. Đạo diễn Hwang Jong-hyuk của Squid Game bắt đầu viết kịch bản phim từ năm 2008 và hoàn tất bản nháp vào năm 2009. Đạo diễn của phim mất 6 tháng để hoàn tất 2 tập đầu của phim. Trong bài phỏng vấn với tờ Radio Time, đạo diễn Hwang cho biết, anh từng lo lắng bộ phim bị đánh giá quá bạo lực và xa lạ, sẽ không thu hút được đông đảo người xem. Anh cũng đối mặt với khá nhiều khó khăn về kinh phí thực hiện phim và chọn lựa diễn viên trước khi Netflix nhận lời. 5. Để hai nhân vật Ji-hun và Sang-woo trông có vẻ thân thiết trên phim, hai diễn viên Lee Jung-jae và Park Hae-soo dành nhiều thời gian trò chuyện. Tài tử Park Hae-soo còn chia sẻ rằng anh đã tới nhà của bạn diễn uống rượu, nói chuyện rất nhiều. Lee Jung-jae cũng vui vẻ chia sẻ kinh nghiệm diễn xuất cho bạn diễn. 6. Nam diễn viên người Ấn Độ Anupam Tripathi vốn dĩ không được chọn vào vai Ali trong Squid Game bởi đạo diễn đã nhắm nhân vật này cho một tài tử người Philippines. Tuy nhiên do ảnh hưởng của dịch Covid-19 nên nam diễn viên kia không thể tới Hàn Quốc quay phim. Chính vì thế, Anupam Tripathi trở thành lựa chọn thay thế và hiện tại, anh cũng là ngôi sao mới của Hàn trên mạng xã hội Instagram với gần 2 triệu người theo dõi. Anupam Tripathi, năm nay 32 tuổi, chuyển tới Hàn Quốc học tập tại Trường Đại học Nghệ thuật Quốc gia Hàn Quốc từ năm 2010. Trước Squid Game, anh từng tham gia diễn xuất trong bộ phim Ode Tommy Father vào năm 2014 và lồng tiếng trong dự án The 8th Night năm 2021 của Netflix. 7. Đạo diễn Hwang Jong-hyuk nghĩ ra Squid Game ở thời điểm gia đình ông nợ nần chồng chất, nghèo khó. Suy nghĩ về việc tham gia một trò chơi nguy hiểm đổi lấy tiền đã đến với ông vào lúc đó. Trong cuộc trò chuyện với tờ Variety, đạo diễn của bộ phim tiết lộ, ông từng viết kịch bản cho khá nhiều dự án lớn của Hàn Quốc như Silent và The Fortress. Ông cũng viết kịch bản và đạo diễn cho bộ phim hài Miss Granny, một trong những tác phẩm điện ảnh có doanh thu lớn nhất tại Hàn Quốc. 8. Vì Sae Biếc là nhân vật vượt biên từ Bắc Hàn nên nữ diễn viên Jung Ho Yeon đã phải luyện tập với người vượt biên thật sự để luyện giọng nói, khẩu âm. 9. Trong trò chơi kéo co, các diễn viên đã phải sử dụng sức lực thật sự để diễn. Đầu kia của dây thường được gắn vào một chiếc máy có lực kéo mạnh nên các diễn viên phải căng sức thực sự để hoàn thành cảnh quay. 10. Nỗi sợ của dàn diễn viên trong trò chơi, đi trên kính, cũng là thật bởi đạo diễn yêu cầu xây dựng một cầu kính thực có độ cao 1 mét so với mặt đất để đảm bảo phản ứng của diễn viên trong phim cũng là thật. 11. Con búp bê khổng lồ trong tập đầu và thuộc thử thách đèn xanh, đèn đỏ của Squid Game là thực. Nó được đặt tại huyện Di Nhân, cách thủ đô Seoul, Hàn Quốc 3 giờ lái xe. Con búp bê này đã được đoàn làm phim mượn tới địa điểm quay phim rồi sau đó mang trả lại. 12. Thay vì phụ thuộc vào hiệu ứng quay phim, dàn diễn viên của Squid Game đã tham gia tất cả các trò chơi trong bộ phim một cách thực sự và phản ứng của họ cũng vì thế mà chân thực. Các diễn viên của bộ phim đã có cả rổ kỷ niệm yêu thích khi tham gia bộ phim và chia sẻ trong các bài phỏng vấn sau đó. 13. Bộ phim xoay quanh cuộc chiến sinh tồn của 456 người chơi. Và khá thú vị, số người được đạo diễn tuyển chọn tham gia bộ phim này cũng là 456 người. 14. Trong phim, người chơi mặc trang phục màu xanh còn người giám sát mặc bộ đồ màu đỏ, đeo mặt nạ đen. Chúng tôi quan tâm tới sự tương phản về màu sắc giữa hai nhóm. Việc mặc đồng phục sẽ góp phần thể hiện sự phân cấp và cá tính của nhân vật, đạo diễn Hwang Jong-hyuk chia sẻ. Cảm ơn các bạn đã xem video, chúc các bạn có một ngày thật may mắn, sức khỏe nhé.